Year, Happy New Happy Year. New Year. Happy New Year. Happy. À đây lấy xe đó. Xe về để đâu? Xe về để đâu? Nhảy đi, nhảy đi. Lại thôi, tuyệt lắm. Tăng thêm con bít, không phải con gì hết, tìm con gì xem nào. Chẳng có con gì. Ồ, phải con gì đấy không? Các bạn thấy không? Con cua kìa, cái kìa. Cái đó. Đó đó. Nó ra đó. Đó đó đó. Đánh vào này. Chia sang đấy này, kinh chưa? Đâu xem nào. Oh my god. Vừa bắt được à? Vừa bắt được đấy. Cho nó chọn nhau. Con phải kinh á, không cầm hai bên của nó đâu này, hai cái gai này. Chọi đi. Hai đứa nó đang yêu nhau đấy. Đang nói chuyện đấy. Nói đi. Hey. À, đã bắt đầu răng của mình. Vâng, đang rất cố. Vâng, thò người ra rồi. Người ta đi đâu đây? Người ta đang suy nghĩ. Vâng, đang trôi người xuống cái cát đây. Ta có những con ốc này. Thấy không? Một con ốc luôn nhé. Đó. Nó có những cái bọt biển ấy.
bọt của nó nổi lên để nó thử. Đó. I got a shit. Dựa trên con gì đấy đấy? Đây à? Ừ, đây này, sờ con nó cụp lại đấy. Đấy.